đây à? Đúng rồi, cháu vừa mua lộc. Lâu đài. Cũng là lâu đài đấy. Trông quá sợ luôn. Cảnh báo này. Không để tay chân ra ngoài cửa. Không thò đầu ra ngoài. Không thò đầu ra ngoài. Ngồi đây là an toàn nhất. Nắm hoa gạo quá. Qua mùa. Không mưa rồi nhưng mà cũng ở trên đây nhiều cây. Ui sợ thật. Con treo này có khi là sợ nhất tôi đi nhỉ. Thì mà sợ nhất. Đó, treo này chả thế. Chắc là gì là cao. Các này đi nhanh hơn mình mê chân. Không nhận nhiều gạo thật. Ngại ở trên đây nó trồng mà cái này có khi nó tự nhiên. Tự nhiên cho ai trồng cái này. Giống Very quiet. Very quiet.